Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món bánh gói vô cùng đặc biệt và thơm ngon. Với lớp vỏ bên ngoài giòn tan, phần nhân bên trong kết hợp với hương vị cà ri, đem đến cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị mới, một món bánh mới cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phân bột, rây đều 300g bột mì đa dụng cho vào tô và để qua một bên. Tiếp theo, cho vào son 50g bơ lạc, 65g dầu phộng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình sử dụng dầu ăn bình thường cũng được, nhưng dầu phộng giúp bánh ngon và giòn hơn. Và 1/4 muỗng cà phê muối, khuấy đều, nấu cho bơ tan và hỗn hợp sôi. Khi bơ tan hoàn toàn và hỗn hợp sôi thì mình sẽ tắt bếp và cho hết phần hỗn hợp bơ này vào tô bột lúc nãy, trộn đều lên. Sau đó mình sẽ dùng tay chà sát cho phần hỗn hợp bột này tơi ra. Mình làm như vậy giúp cho phần bột được ngấm đều dầu và bơ. Khi đã sát đều phần bơ với bột thì mình sẽ thêm vào từ từ 100ml nước đá lạnh. Tùy theo độ hút nước của bột mà cô bác, anh chị và các bạn có thể gia giảm lượng nước cho vào. Sau đó mình sẽ nhồi bột khoảng 10 tới 15 phút cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn là được. Nếu có máy trộn bột, cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể cho vào để nhồi. Bột sau khi nhồi xong rất là mềm, mịn và dẻo. Mình sẽ vo tròn phần bột này lại và để cho bột nghỉ 30 phút cho bột nở. Nguyên liệu làm nhân thì Hana sử dụng 300g khoai tây. Sau khi gọt vỏ rửa thật sạch, mình sẽ đi cắt khối khoảng 1cm. 100g hành tây và 100g thịt gà, Hana cũng đem đi cắt hạt lựu. Trong một cái chén mình sẽ pha hỗn hợp gồm có 1 muỗng cà phê bột ớt, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bột ớt không cay, 1 muỗng canh bột cà ri, 1/4 muỗng cà phê bột nghệ và 2 muỗng canh nước. Khuấy đều hỗn hợp bột lại và để qua một bên. Trong lúc chuẩn bị nguyên liệu thì mình bắt sẵn một nồi nước sôi khoảng 800ml nước, tùy theo lượng khoai tây cô bác, anh chị và các bạn sử dụng. Khi nước sôi, cho hết phần khoai này vào, đảo đều. Mình sẽ chần sơ ở lửa vừa khoảng 3 phút, thêm vớt ra và để ráo. Tiếp theo, đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 30g hành tím băm. Mình sẽ xào cho tới khi hành có mùi thơm. Thì cho tiếp vào 20g tỏi băm, phi cho tới khi hành và tỏi vàng và thơm. Khi hành và tỏi vàng và thơm thì cho hết phần hỗn hợp bột cà ri lúc nãy vào, xào khoảng 1 tới 2 phút. Cho thêm một lá thơm vào để tạo hương vị cho nhân. Nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn có thể bỏ qua. Sau khi xào cho hỗn hợp bột cà ri thơm lên thì mình cho lần lượt khoai tây, thịt gà vào, đảo đều lên.
Thêm vào 200ml nước, trộn đều lên và để nắp lại nấu sôi. Khi hỗn hợp sôi, mình sẽ nêm vào gia vị gồm có 1 muỗng canh dầu hào, 1/2 muỗng canh đường cát và 1/2 muỗng cà phê bột nêm. Cô bác anh chị và các bạn có thể nêm lại cho vừa gia vị với gia đình của mình, nhưng đừng nêm mặn quá, vì một chút mình nấu kẹo lại phần nước này sẽ sắc hơn. Tiếp tục nấu cho phần nước này hơi sệt lại thì cho hết phần hành tây vào đảo đều. Nấu cho tới khi hỗn hợp cạn hết nước và sệt lại thì mình tắt bếp. Và để cho nhân thật là nguội trước khi gói bánh, nếu mà nhân nóng thì bột rất là dễ bị chảy bơ. Bột sau khi để nghỉ thì bột trở nên mềm, dẻo và mịn màng hơn. Chia đều phần bột này ra 10 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân thử khoảng 53g. Hoặc cô bác anh chị và các bạn có thể chia lớn nhỏ tùy ý theo gia đình của mình. Sau khi chia bột xong thì mình sẽ túm tròn từng khối bột lại. Để phần nhân được ngon hơn, Hana sử dụng thêm 2 cái trứng gà luộc. Mỗi trứng mình sẽ chia ra 5 phần. Bột thì cô bác anh chị và các bạn đừng cán mỏng quá, kẻo một chút mình bọc nhân bị xì. Mình cán có chiều dày khoảng 0,3cm là được. Sau khi cán bột xong, mình sẽ múc cho vào khoảng 1 muỗng canh đầy nhân và 1 phần trứng. Sau đó mình gấp mép bột từ phía dưới lên và dùng tay ép hết phần bọt khí ra ngoài. Chỉ cần cô bác anh chị và các bạn để ý, mình sẽ ép cho phần nhân áp sát phần bột, không còn khoảng trống phía trong. Vì nếu mà mình để khoảng trống phía trong, mình bóp vào phần bột này hơi lỏng bỏng, một chút mình chiên, vỏ bánh sẽ phồng lên và dễ bị vỡ, xì nhân. Cách tạo hình thì cô bác anh chị và các bạn có thể tham khảo Hana, hoặc là nếu cô bác anh chị và các bạn khéo tay hơn thì mình có thể làm đẹp hơn. Một điều đáng chú ý nữa là nếu cô bác anh chị và các bạn ở xứ nóng giống như Việt Nam mình thì có thể để bột vào tủ lạnh, làm phần nào mình lấy ra phần đó thì bột sẽ không bị chảy dầu và bơ. Nhiệt độ để chiên bánh thích hợp là dầu hơi sôi lăn tăn hoặc là khoảng 150 độ C. Mình sẽ cho bánh vào và để khoảng 1 phút. Sau đó đảo đều và chiên cho tới khi bánh vàng đều hai mặt. Nếu cô bác anh chị và các bạn để dầu nóng quá thì phần vỏ bánh phồng lên, nhìn bánh không được đẹp. Mình sẽ chiên bánh ở lửa vừa cho tới khi bánh vàng đều hai mặt thì mình vớt ra để ráo dầu. Bánh này cô bác anh chị và các bạn có thể dùng nóng hoặc là dùng nguội, ăn cũng rất là ngon. Vỏ bánh thì giòn tan, phần nhân thì có hương vị cà ri vô cùng đặc biệt và thơm ngon. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Mỗi tuần Hana sẽ chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé.
Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.